Điều quan trọng nhất trong cuộc đời bạn là tiếp cận chiều kích của ý thức mà chúng ta có thể gọi tên. Hiện diện có nghĩa là đặt sự chú ý của bạn vào khoảnh khắc hiện tại thay vì quá khứ và tương lai. Bạn vẫn có thể sử dụng quá khứ và tương lai cho những mục đích thực tế, nhưng trọng tâm chính của sự chú ý là ở đây và bây giờ. Giờ đây, nếu bạn có thể dần dần bắt đầu sống theo cách đó, để khoảnh khắc hiện tại giữ một vai trò quan trọng hơn trong cuộc đời bạn so với quá khứ và tương lai, thì bạn đang tham gia vào tiến trình tỉnh thức. Đó là một sự chuyển dịch trong ý thức. Và phần lớn các bạn có mặt ở đây là vì các bạn đã ở trong tiến trình tỉnh thức, ngoại trừ một vài người gần như bị bạn bè hay người thân kéo đến đây trái với ý muốn của mình. Và điều đó cũng không sao, ít nhất là bạn đã đến đây. Và hãy xem liệu buổi tối nay có trở thành một sự khai mở hay cực kỳ nhàm chán đối với bạn hay không. Điều đó phụ thuộc vào việc bạn có thể tiếp cận trong chính mình chiều kích đó hay không, có khám phá ra chiều kích đó hay không. Và mặc dù tôi có lẽ sẽ nói hầu như suốt thời gian thì vẫn có một chiều kích, có thể nói là ở phía nền đằng sau những lời nói, đó chính là chiều kích của sự hiện diện. Vì vậy, khi bạn ở đây, nếu bạn có thể cảm nhận, không chỉ ý thức về những lời nói là những ý nghĩ được diễn đạt bằng ngôn từ, mà còn có thể ý thức về một điều gì đó, có thể nói là nằm bên dưới những lời nói. Chúng ta có thể gọi nó một cách chỉ dẫn khác để hướng đến nó là sự tĩnh lặng. Sự tĩnh lặng. Một sự tĩnh lặng ở phía sau những lời nói. Có sự tĩnh lặng giữa những lời nói. Thông thường, con người hoàn toàn không ý thức được sự tĩnh lặng. Và ngay cả khi họ đi vào thiên nhiên, nơi thường có mức độ tĩnh lặng rất cao, thì ngay cả lúc đó, nhiều người vẫn bị cuốn vào tâm trí ồn ào của mình. Tiếng nói trong đầu không ngừng nói. Vì vậy, họ có thể đang ở trong sự yên lặng bên ngoài, nhưng bên trong lại không hề có sự yên lặng. Có sự ồn ào tinh thần tiếp diễn không ngừng. Rất nhiều trong số đó, nhân tiện mà nói, không chỉ là không cần thiết mà thực sự còn mang tính phá hoại, gây hại và độc hại. Và đây chính là thách thức của chúng ta ở giai đoạn hiện tại của tiến hóa loài người. Thách thức của chúng ta là vượt qua tâm trí, tạo ra tiếng ồn để đi vào. Có thể nói là một chiều kích cao hơn hoặc sâu hơn của ý thức. Và đó là một giai đoạn tiến hóa mới mà con người có thể đạt tới. Đó chính là mục đích của cuộc đời bạn, hiện thân cho sự chuyển dịch trong ý thức này. Và một cách đáng kể, chúng ta đang ở một giai đoạn lịch sử, một giai đoạn vô cùng then chốt trong tiến hóa của loài người. Một giai đoạn có thể dẫn đến sự hủy diệt của nhân loại, hoặc cũng có thể dẫn đến một sự chuyển hóa. Tôi không muốn dùng từ bước nhảy lượng tử vì nó đã trở nên hơi sáo rỗng, nhưng thực sự đó chính là như vậy. Một sự chuyển dịch trong ý thức con người hiện nay là điều có thể, lần đầu tiên trên một quy mô lớn hơn. Không phải tất cả con người đều nhất thiết trở thành một phần của sự chuyển dịch đó, nhưng một tỷ lệ đáng kể sẽ tham gia, và rồi những người khác cuối cùng cũng sẽ được cuốn theo. Và đây chính là điều mà các giáo lý tâm linh cổ xưa đều đã chỉ ra. Khả năng bước vào một giai đoạn khác của ý thức, dù đó là giáo lý từ Ấn Độ, từ ý nghĩa sâu xa của Kitô giáo hay Phật giáo, tất cả đều chỉ ra hai sự thật. Sự thật thứ nhất là có điều gì đó không ổn trong ý thức con người thông thường. Mặc dù nó đã đạt được những thành tựu tuyệt vời, không thể phủ nhận điều đó, nhưng vẫn tồn tại một yếu tố đáng kể. Hãy nói nhẹ nhàng là sự rối loạn chức năng. Có một yếu tố rối loạn chức năng đáng kể trong ý thức con người. Và nếu bạn nghi ngờ điều đó, hãy đọc một cuốn sách lịch sử. Tôi gợi ý thế kỷ 20. Bạn sẽ thấy bao nhiêu điều điên rồ đã diễn ra. Hoặc nếu bạn không thích sách lịch sử, hãy bật TV tối nay và xem bản tin. Phần lớn những gì bạn thấy chính là những biểu hiện của sự rối loạn chức năng trong ý thức con người. Rất khó có khả năng bạn sẽ nghe trên bản tin tối nay về một nhóm người tụ họp tại một thành phố tên là Cape Town, đang bước vào trạng thái hiện diện và trở thành một phần của bước nhảy tiến hóa trong ý thức con người. Nếu bạn bật CNN hay bất kỳ kênh nào ở đây, rất khó có khả năng họ sẽ nói về điều đó. Họ sẽ nói về sự rối loạn chức năng, nhưng nó không được nhìn nhận như là rối loạn. Nó được xem như là đây là những điều quan trọng đang xảy ra hiện nay. Và tất cả đều là những điều tồi tệ. Tất cả những điều đó đều tồi tệ. Vì vậy, từ thời xa xưa, các bậc thầy vĩ đại đã chỉ ra hai sự thật. Một là sự thật về sự rối loạn chức năng này, mà chúng ta có thể gọi bằng những tên khác, chẳng hạn như sự điên loạn.
Nè, một dạng bệnh tâm thần định kỳ bộc phát ở cấp độ tập thể, tạo ra sự tàn phá trên quy mô cộng đồng, rồi lắng xuống một chút và sau đó lại bùng phát. Và bệnh tâm thần đó cũng thể hiện trong đời sống của từng cá nhân, nơi bạn trải nghiệm những yếu tố rối loạn chức năng đáng kể không cần thiết. Và cuối cùng là không nhận ra rằng, chẳng hạn, rằng tất cả những điều mà tôi cho là xấu trong cuộc đời mình, phần lớn, tự bản thân chúng là trung tính. Và cách mà tôi tạo ra một câu chuyện về cuộc đời mình